Các bạn thân mến, chúng ta đang đến với Không cay không về. Cảm ơn Mastercard đã đồng hành cùng Không cay không về với giải pháp thanh toán dễ dàng giúp tạo ra vô vàn những khoảnh khắc đặc biệt và vô giá. Ngoài ra, chương trình còn được tài trợ bởi các thương hiệu Good Food, Aquafana, Camerio. Đây là Thùy Minh, kia là Huy My và chúng ta đang có mặt ở Hà Nội để chúng ta sẽ phỏng vấn những đầu bếp. Với cái tập này của Thùy Minh ấy, mình rất là chờ đợi nhân vật này. Hôm nay chào mừng nữ đầu bếp đầu tiên đến với Không cay không về. Xin chào Sam của Gia Restaurant. Chúng ta đang có 3 đĩa thức ăn rất là đẹp rồi. Huy Minh nhìn đến này đố biết đoán là gì? Em thực ra cũng chưa đoán được, đang mới ngửi được. À, em nhìn thấy rồi, mực. Nó cùng họ với mực ạ. Con bạch tuộc à? Đúng rồi ạ, đây là bạch tuộc ạ. Rồi, tại vì em nhìn thấy cái xúc tu và nhưng mà em lại sao em lại nghĩ là mực nhỉ? Em thì đúng ra là nhìn thấy xúc tu là phải biết ngay là bạch tuộc chứ đúng không? Không, cái này đính chính luôn với lại khán giả xem, nếu mà thấy là kiểu mắt bọn tôi hơi sưng là do đêm hôm trước khóc quá nhiều. Bởi vì cái hành trình ở Hà Nội ăn cay này cảm giác đã chết đi sống lại rất nhiều lần. Cho nên là trước khi mà mình ngồi mình phân tích thì mình biết là cái đề bài cho các đầu bếp khi đến Không cay không về ấy là sẽ có cái món ăn mà ăn được với đồ cay. Nhưng mà Sam có phải là người ăn cay được không? Em thì cũng không ăn nhiều cay đâu, thì chỉ có một số món ăn thì em sẽ ăn cay, còn như một số món nó giống như kiểu là mình có một cái mindset, ví dụ kiểu em ăn phở thì em bắt buộc phải ăn với tương ớt, nhưng em ăn bún thì em không ăn với tương ớt, kiểu đấy ạ. Thế nhưng mà tại sao khi mà cái đề bài là ăn được với cay thì lại là con bạch tuộc? Nhà hàng em chủ yếu là làm về đồ Việt khá là nhiều, và khi mà mọi người nghĩ đến là ăn với cái gì cay thì sẽ nghĩ ăn một cái gì đó vừa nóng xong hải sản thì nó sẽ kiểu hợp với ăn tương ớt hơn, thì là em quyết định làm món này ạ. 3 nguyên liệu quan trọng nhất khi mà chị làm món này là gì? Thì trong này sẽ có bạch tuộc ạ, có củ cải đỏ được nướng lên thì ăn nó sẽ để một chút gì đó kiểu đỡ cay hơn, và bên dưới là một cái phần sốt tương ớt. Cũng không biết là nó có cay như là tương ớt của chị Thùy Minh mang đến hay không, nhưng mà nó cũng làm tương ớt ạ. Chị có thể đảm bảo là không. Nhưng mà bây giờ quay về với cái nguyên liệu của chúng ta có ở đây thì là bạch tuộc này, củ cải này, có sốt cay một chút này, có hành này. Và chúng tôi hay dùng món ăn để nói về người đầu bếp. Nếu mà Sam, nếu bạn là một món ăn ấy, thì nguyên liệu của bạn ấy, những cái hành trình mà bạn trở thành đầu bếp là đã bắt đầu như thế nào và cần những cái điều gì để trở thành như ngày hôm nay? Đối với em mà nói thì cái việc trở thành đầu bếp ấy, nó là một cái duyên. Tức là đúng là kiểu là nghề chọn mình chứ không phải là mình chọn nghề nữa. Đơn giản bắt đầu thì việc là mình thích ăn. Em là một kim mưu mà, thế nên là từ hồi, tức là trước khi em sang Úc, em ở Úc gần 9 năm rồi. Trước khi em sang Úc thì ở Việt Nam em đã rất thích ăn rồi. Xong đến khi sang lên đấy thì em cũng rất là tình cờ làm một công việc khởi nguồn của em, làm việc tại một quán cà phê. Tức là nó không liên quan gì đến cái ngành học của em ở Việt Nam cả. Ở Việt Nam em học công nghệ thông tin. Nghe có vẻ không liên quan lắm, nhưng mà tức là sang bên Úc thì em bắt đầu làm việc ở một quán cà phê. Rồi sau đấy dần dần thì vì mình thích ăn, xong rồi đầu bếp ở đấy hỏi là ở Việt Nam chúng mày có những cái gì. Thôi thế là em làm món ăn cho người ta ăn thử. Thế xong người ta bảo là hóa ra đây là ẩm thực Việt Nam và người ta rất là thích thú. Đấy là một trong những lý do mà đã thôi thúc em rất nhiều về việc là mình muốn gì và mình cần làm cái gì để dẫn đến cái kết quả ngày hôm nay là có một nhà hàng tên là Gia ở Hà Nội và làm những món ăn mang hương vị của Việt Nam. Nhưng mà kể cả trước khi mà đến cái giai đoạn là nấu cho người ta ăn ấy thì bạn đã học nấu nướng như thế nào? Em chỉ đơn giản là em thích đi ăn và xong là em về nhà và em làm những cái món mà kiểu mình thích đi ăn như thế nhưng mà mình thấy nó thiếu cái này, nó thừa cái kia, thế là về nhà và làm thử món đấy theo cái cách của mình. Nhưng mà nếu mà có một gọi là chọn một người để truyền cảm hứng nấu ăn thì đấy là ai? Đấy là người bếp trưởng đầu tiên của em. Ông ấy chỉ đơn giản là một đầu bếp ở một quán cà phê bình thường. Nhưng một khi ông ấy vào bếp là cái gì ra cái đấy. Ông ấy rất là ghê gớm và ông ấy hay quát nhân viên, thực sự thì em cũng khóc khá khá. Chính vì cái đức tính của ông ấy như thế thì ông ấy đã rèn luyện cho em một cái là tức là
làm việc nào ra việc đấy. Những cái sắp xếp trong bếp, những cái về nguyên liệu, những cái yêu cầu như thế nào, mặc dù là chỉ ở một quán cà phê thôi, nhưng những cái bước đầu như thế thì đã giúp em hình thành nên con người của em bây giờ. Thì mình đã đến ra để ăn, và những cái sự duy mỹ ở trong các cái course ấy, nó rất là kiểu giữ vững được ấy, nó từ cái này đến cái kia, và mình mới thấy là thực ra kể cả khi mình bước vào một cái căn nhà, mình sẽ biết ngay là cái người thiết kế là người phụ nữ hay đàn ông sẽ có cái kiểu của họ đấy, còn phụ nữ thì mình thấy là hay để ý chi tiết. Thành ra là quay về vẫn cái câu chuyện là việc mà Sam đã trở thành đầu bếp. Qua mọi người cũng nói đến cái điều này, tức là phụ nữ thì nấu ăn nhiều hơn khi ở nhà, thế nhưng mà trở thành đầu bếp chuyên nghiệp ấy, thì lại là đàn ông. Cái hành trình mà trở thành đầu bếp ấy, có như người ta nói rằng là phụ nữ thì chuyện nặng nhọc rồi tất cả các thứ nó khó hơn không? Ra em thấy cái điểm yếu, em tự nhận thấy cái điểm yếu nhất của em khi mà em làm trong môi trường bếp là em quá nhiều cảm xúc. Thực ra thì đàn ông người ta sẽ, em không bảo là người ta không có cảm xúc, nhưng mà có thể là cái cách control cảm xúc của người ta. Không sao cứ nói thoải mái đi, hôm nay cũng mãi thì mới xóa được hôm nay. Cái cách control cảm xúc của người ta khác và phụ nữ thì khác. Thì nhiều lúc mình, ví dụ mình mắng các em, mình nói các em, nhưng mà bản thân mình nhiều khi cũng không cản được cái cảm xúc, thế nhiều khi cũng không nỡ. Thành ra như kiểu nhiều khi chúng nó cũng nhờn, thế là lại phải chửi. Cái này hỏi Huy My này, có phải phục không? Tức là đàn ông ấy để nghe ấy. Em thì em không biết, em không nghĩ là cái đấy nó là vấn đề liên quan đến chuyện giới tính, hay là em nghĩ nó là vấn đề về chuyện mình nghe người có kinh nghiệm hơn. Ví dụ như lúc chị mà nghe thì em cũng nghe, chứ đâu không phải là... Chứ hỏi em phục chị đúng không? em không nghĩ là... Nếu mà chị hỏi. Không, nhưng thật quay lại câu chuyện trở thành đầu bếp, tại vì thực ra thì mình cũng biết là đến được ra thì Sam cũng đã làm ở các cái môi trường khác nhau ấy. Đấy, thì cái chuyện tích lũy, có bao giờ nó bị cảm giác là nếu tôi là đàn ông ấy, có thể tôi không phải cố gắng nhiều như thế không? Không, em thì em không bị cái cảm giác đấy, bởi vì có thể là em đã làm ở những cái môi trường mà những cái người bếp trưởng không coi em là phụ nữ. Thế nên là khi mà em về Việt Nam và em làm ở gia thì em cũng không có cái suy nghĩ là vì mình là phụ nữ thế nên mình sẽ có những cái đặc quyền khác so với đàn ông. Thế nhưng mà cái khó nhất trong cái hành trình trở thành đầu bếp của em, nếu em nhìn lại, cái khó nhất là cái gì? Khó nhất đối với em hiện tại cho đến thời điểm này, em nghĩ là có thể xuất phát từ, ví dụ như là hồi đầu thì gia đình em cũng không ủng hộ cái việc em làm đầu bếp lắm. Em mở ra được hơn 1 năm, mở LGU được khoảng nửa năm, thì cách đây 1-2 tháng em mới mời được bố mẹ em. Trước đấy là mời và không đến à? Hay là như nào? Thực ra trước bố mẹ em các cụ cũng ít ra ngoài ăn. Trước đây 1-2 tháng thì em mới mời các cụ sang bên LGU ăn, chứ chưa dám mời sang đây. Thì mọi người cũng rất là như kiểu là ngạc nhiên và cũng hơi choáng váng một tí, bởi vì kiểu đấy thì cái đấy nó đã kiểu sau cái việc ăn đấy thì mọi người cũng hiểu hơn về cái công việc của em. Vì thực ra thì ở tuổi này rồi thì ai cũng hy vọng là kiểu con gái mình kiểu lấy chồng đẻ con rồi thì yên bề gia thất các thứ, chứ không ai nghĩ là kiểu ngày nào cũng đi làm từ sáng đến tối rồi công việc các thứ không có ngày nghỉ, thì bố mẹ nào cũng lo cho con mà. Thì em nghĩ là cái khó khăn đấy là cái việc là thuyết phục gia đình là cái công việc của mình là thực sự là mình muốn và mình thuộc về nó, chứ không phải là mình ít tiền, mình hết tiền thì nên mình phải bán công sức bán không. Đây là em thực sự muốn làm. Với thì mình nghĩ nó có một cái vấn đề mà đúng là đến cái Hà Nội, đến cái lúc mà mình quay Hà Nội mới thấy là quan niệm về nghề đầu bếp ấy nó vẫn chưa kiểu, mặc dù bây giờ rõ ràng chúng ta có một cái lứa đầu bếp hoàn toàn mới, họ như những ngôi sao, và thực ra trên thế giới cũng như vậy đúng không? Cái new celebrity là đầu bếp. Những cái nơi sang trọng nhất, người ta xài tiền nhiều nhất, thậm chí là ví dụ ở New York, mình nhớ từ những năm kiểu 2000, Second City là các chị gái ăn mặc xinh đẹp đã phải đứng đợi và chỉ cầu mong có một cái bàn để vào trong một cái nhà hàng. Tức là cái nhận thức về việc là đây là một cái môi trường nó kiểu sang trọng và kiểu đỉnh cao ấy. Thế nhưng mà ở Việt Nam và đặc biệt là ở Hà Nội ấy, nhất là ẩm thực thì street food là chính, mọi người quen với việc là ra ngoài đường ngồi ăn lê la. Cho nên là cái ý tưởng của việc là đây là một nơi sang trọng và con tôi đang là kiểu trên sân khấu, chóp của chóp, nó kiểu nó vẫn hơi xa lạ đúng không? Nên là mình cũng mong là một cái chương trình mà được trò chuyện với những người đầu bếp để hiểu là nó có nhiều những cái thứ ở trong cánh gà mình nhắc đến bếp là sân khấu, nhưng mà kiểu nhiều thứ trong cánh gà mọi người không biết đấy. Thế thành ra là
Thôi mình thử ăn đi đã. Rất thích là hôm nay được chia ra tận Đúng rồi. khoảng 6 hay 7 miếng hả chị? 1, 2, 3, 4, 7, 8 miếng. Cho nên là em sẽ được ăn ít nhất là 2-3 miếng đầu tiên không phải có ớt. À, nó hơi có ớt bên dưới đấy. Không, cái đấy em nghĩ là sẽ ngon. Ớt như này nhé. Thế trong nghề đầu bếp thì có một cái việc gì mà không bao giờ được làm không? Không được làm ấy ạ. Trong bếp ấy có cái việc gì tối kỵ? Có một vấn đề tối kỵ mà bọn em cũng mới trải qua, thì thực ra đợt này là ra tuyển người cũng khá nhiều. Không những ra mà các nhà hàng khác nữa thì đều có các bạn đến để trial. Thì có một vấn đề đấy là việc đồ ăn rơi xuống đất và vẫn nhặt lên. Thì đặc biệt bọn em tối kỵ không bao giờ được phép làm như thế. Thì em nghĩ đấy là cái tối kỵ ở trong bếp của bọn em. Mà ví dụ như là một số bạn đến trial gần đây thì ví dụ như em không rõ cái môi trường làm bếp trước của các bạn như thế nào, hay có thể là các bạn chưa hiểu về vấn đề đấy, nhưng mà có một số bạn ví dụ rơi, các bạn hiểu, hoặc là các bạn sợ là kiểu mình phát hiện ra là kiểu bị mất nguyên liệu hay như thế nào đấy mà các bạn vẫn nhặt đồ lên. Và tất nhiên là thì cái đấy cũng không thể nào mà qua mặt được các cái camera làm bằng cơm xung quanh. Nhưng đấy là trong bếp. Thì có một cái việc gì mà mình nhìn thấy và mình nghĩ là một đầu bếp hay là để muốn tiến xa trong nghề này thì sẽ không bao giờ làm không? Có cái việc gì? Không nên làm ấy. Đầu bếp mà muốn tiến xa không nên làm. Nói nhiều. Theo em là cái đấy. Bởi vì cái này nó cũng đều là từ bài học cá nhân hay là kinh nghiệm đi làm rồi các thứ thôi. Bởi vì nhiều khi có thể là kiểu những cái môi trường làm việc nó nhỏ, hoặc là cái cycle của người làm bếp nó nhỏ. Cũng là ví dụ hôm nọ em vừa gặp một bạn luôn. Cái việc mà bạn đến trial và bạn tập trung vào công việc của bạn hơn là bạn sử dụng những cái câu chuyện của bạn để làm vừa lòng mọi người xung quanh, thì cái đấy nó đã là một cái mà em đánh giá là không tốt rồi. Tốt nhất đối với em, ví dụ bạn nói vừa đủ, bạn học hỏi, bạn nhìn xung quanh, nói đúng lúc, như thế là nên làm hơn ạ. Nhưng nó có liên quan chuyện là kiểu nói với làm không? Tức là kiểu nhiều khi mình nói nhiều quá mình sẽ không có thời gian để làm, đúng không? Rồi đấy ạ. Và trong môi trường trong bếp thì chắc là tập trung làm nhỉ? Vâng. Thỉnh thoảng đùa nhau một tí cũng được, nhưng mà cũng không nên nói nhiều quá. Thế theo Sam thì cái nào là cái kết dính quan trọng nhất ở trong bếp với nhau giữa những người đầu bếp? Đối với em, kinh nghiệm bản thân em thì cái quan trọng nhất đấy là việc hiểu được điểm yếu và điểm mạnh của từng người ở trong bếp. Họ hiểu được điểm mạnh của người này thì mình sẽ focus vào điểm mạnh của người ta để giúp người ta phát triển và giảm cái điểm xấu đi. Nó giống như cái kiểu lấy chồng ấy. Mọi người yêu nhau một vài năm xong lấy nhau thì mọi người thường nói là về sau ở với nhau là vì tình thương nhiều hơn là tình yêu. Thì đây cũng thế, bọn em ở với nhau, bọn em xây dựng một cái cộng đồng trong bếp bởi vì bọn em hiểu nhau và tha thứ những cái điểm yếu của nhau, đồng thời giúp nhau phát triển những điểm mạnh. Cái đấy là những cái mà sẽ giúp bọn em cùng nhau lâu hơn và đi xa hơn. Cái điều này cũng là điều mà thì mình nhận thấy đặc biệt. Từ hồi xưa mình hay nghĩ là kiểu đầu bếp họ đứng đơn phương, nhưng mà kiểu trong cái hệ thống nhà hàng bây giờ ấy là họ phải có một team. Và cái sự tài năng của một cái người đầu bếp trưởng không có đủ ấy, mà phải có một cái team kiểu biết cách kiểu quản lý cái team đấy. Nhưng cái này chị đố Himi nhá. Một cái nhà hàng có đồ ăn rất là ngon, đầu bếp ăn gì? Đồ ăn mà họ tự nấu. Và nó ngon hay nó kiểu sẽ cao cấp hay nó như thế nào? Theo hình dung của em, theo hình dung của khán giả thì nếu đã là đầu bếp rồi thì nếu mà tự nấu cho mình ăn thì cũng sẽ nấu được những món ngon chứ nhỉ. Thì mình hỏi cái câu này bởi vì gần đây mình nghe cái cuộc bàn luận của các đầu bếp thì mình đang nói về cái cách mà mình đang manage ở trong bếp, thì họ có nói một cái ý mà chắc là Sam nghe cũng sẽ đoán ra là mình nói cái gì. Đấy là cái staff meal, cái bữa cơm mà cho những cái người đầu bếp ở trong bếp. Và mình là người thực khách, mình rất là ít khi nghĩ về chuyện đấy. Mình hay nghĩ rất là đương nhiên là họ ở một cái nơi mà có nhiều đồ ăn ngon như vậy và họ chắc chắn là người nấu ăn giỏi và họ sẽ được ăn ngon. Nhưng mà mình cũng thấy là có thực tế là chưa chắc đã là như vậy. Thế là đôi khi cái người đầu bếp chưa chắc đã có đủ cái kinh phí
hay là được cho cái quyền hạn để mà cho chính mình bữa ăn ngon ấy. Đấy thì mình biết câu chuyện là Sam có những cái chuyện là mình phải cũng quyết tâm thay đổi cái điều đấy, đúng không? Và bây giờ thì mình không biết là cái cách mà ở ra thì mọi người kiểu ăn với nhau như thế nào. Đối với em quan trọng nhất là con người. Thế nên cái việc start meal với em thì nó rất quan trọng. Nó giống như kiểu là mọi người tất cả đều có cơ hội được ngồi xuống và ăn cùng nhau một bữa cơm. Thì giống như kiểu gia đình vậy. Thì ở ra bọn em có phân lịch. Tức là ví dụ như là bốc thăm ngày này bạn này nấu, ngày này bạn kia nấu. Tức là em sẽ không quan tâm là ok hôm đấy em nhiều prep lắm, bạn này nhiều prep lắm, bạn này phải làm nhiều lắm không. Thì bạn đấy sẽ phải phân chia thời gian như thế nào để có thể nấu một bữa cơm cho tất cả mọi người cùng ăn. Thường thì bếp sẽ nấu hầu hết và front vẫn sẽ phải vào bếp nấu. Ngày hôm trước thì mình sẽ order đồ cho ngày hôm sau. Nếu mà ví dụ là hôm sau em muốn nấu cái gì thì em sẽ order đồ. Hoặc là trong bếp mà ví dụ như là lúc nào bị thừa nhiều những cái wastage, những cái off cut nhiều ấy thì sẽ là thằng này ngày mai nấu cái đấy. Thế là thôi là tự phải suy nghĩ là ok mai mình sẽ nấu cái gì. Cứ đúng 4:30 là bàn sẽ phải chuẩn bị xong. Và front sẽ kê ghế và chuẩn bị bát đĩa để tất cả mọi người cùng ngồi xuống ăn. Đúng nghĩa là gia đình là như thế, nếu mà đã chăm lo cho nhau thì chăm lo như vậy. Rồi bây giờ chúng mình ăn sang cái sốt của Gia nhá. Một tay ba nuôi mình lớn lên ở đất Sài Gòn này. Dù vất vả cách mấy, ba vẫn luôn tìm ra cách để tạo ra niềm vui từ những điều nhỏ nhặt thường ngày. Mình nhớ nhất là những lần hái rau ngò ôm rồi nấu canh chua cá lóc. Đó là sợi dây kết nối giữa ba con mình. Cũng được vài năm rồi mình chưa có dịp về thăm nhà, nên lần trở về này sẽ thật đặc biệt. Gái. Nó không cay đâu ạ, cái này cũng vừa vừa tại vì khách bọn em cũng không ăn được Em nhiều đừng nói cay. thế. Thật mà. Cay là mọi thứ diễn ra trong đầu, Thành nó không cần biết thì nó chỉ nhìn thấy sốt là nó đã chạy rồi. Phải cho nửa thìa vào. Ôi. Đây là nửa thìa á? Đúng rồi, em nhìn thấy một thìa nhưng nó như này mà. Ui. Không ví dụ không, chỉ nói ví dụ đấy thôi. Em ăn đồ em nấu em thấy thế nào? Cũng cay ạ. Đây là tương ớt bọn em lên men. Thường thì bọn em sẽ ngâm khoảng hơn 1 tháng rồi sau đấy mới làm ạ. Sao chị để cho chị ít thế? Đấy là gọi là quyền năng của người cầm thìa. Ngon. Ngon. Nó sẽ chua Em nhiều cảm hơn. giác những vị chua nhiều hơn. Lên men là ngon. Ngon này nên di chuyển luôn. Tiếp luôn. Tiếp luôn. Còn đây là sốt mượn của bạn Tú ạ. Tú cay cú với chương trình này lắm. Khẩn cấp 1. Khẩn cấp 1, khẩn cấp 1, khẩn cấp. Nên là kiểu tự quyết tâm làm một cái sốt và bọn chị thực ra hơi thất vọng đúng không? Nói Mimi. Mới như hôm qua, tại vì là cái sốt này bọn em được ăn sau khi đã ăn cái sốt cay nhất, cho nên là em cũng không cảm thấy nó kinh khủng như là cái sốt kia. Ăn để cho nó biết thôi. Về mùi vị thì em thích kiểu khi mà ăn sốt đấy mùi cũng rất là thơm. Em thấy nào? Cũng cay ạ. Cay ạ. Cảm ơn Tú nhá. Sao cảm giác nó cay hơn hôm qua nhỉ? Tại vì mình đi theo mức khác đúng không? Cay hỏi nhanh câu hỏi nhá. Giờ nó mới sộc lên đấy. Đố mọi người sandwich đã được ra đời như thế nào? Hay là người đầu tiên làm cái sandwich xong rồi bị làm rơi nên nó tẽ làm đôi. Xong rồi kẹp nó vào. Có cái nào để nó tiện mang đi mang lại không? Đấy. À, Kiểu thông minh. nó đẳng cấp nó khác hơn. Em Người nghĩ ra sandwich ấy là một ông tên là Sandwich. Và ông ấy đánh bạc 24 tiếng không ngừng nghỉ. Và ông không muốn ăn một cái gì mà ông phải để bài xuống.
cho ông làm ra một cái món mà ông vẫn cần bài và vẫn ăn được. Đấy. Nào, Mimi có câu nào không? Em phải lấy từ trong điện thoại ra cơ. Thì ai mà chả lấy trong điện thoại ra. Thế à? Thế bây giờ đã cay rồi đấy à? Em cảm giác vì em Này, niềng răng ấy. cay hơn rồi. Em niềng răng thế là tương ớt nó cứ mắc ở bên trong, thế là nó cứ thế nó kiểu stay forever, nó không đi hết ấy. Câu hỏi của em dành cho chị là chị biết bánh ngải là đặc sản của vùng nào? Bánh ngải Lạng Sơn. Nhưng mà nói đến tiếng Việt Nam, tại sao em nghĩ là mô hình của Gia là phải hướng về Việt? Tại vì chị nghĩ là để mà làm đồ Việt ở đất Hà Nội không phải đơn giản. Và chị thấy các bạn khác, cái nhà hàng khác ở Hà Nội họ cũng hay chọn cái hướng là có thể họ làm hơi Tây một chút để cho người Hà Nội dễ đi thưởng thức một cái lạ lẫm hơn. Đấy, còn cái việc mà làm những món mà nó quay về Việt Nam như em, tại sao có cái sự lựa chọn này? Em nghĩ chỉ vì em thích thôi. Và em nghĩ là một phần nữa là các bạn trong team em ở với em lâu đến thời điểm này là vì các bạn cũng thích đồ Việt Nam. Thế là team của em thì có những bạn ví dụ như là cũng từ nước ngoài về rất là nhiều, từ Úc về, từ Ý về. Lúc đầu trước khi làm việc với em ấy, thì các bạn cũng hiểu là mình thích làm đồ Ý rồi mình thích làm đồ này đồ kia, nhưng mà sau một thời gian ấy thì cái việc em nghĩ là cái việc quan trọng nhất là bọn em tạo cho nhau được cái động lực về việc tìm hiểu nguyên liệu, tìm hiểu truyền thống, dẫn đến là các bạn cũng cảm thấy là đồ Việt Nam còn nhiều thứ rất là thú vị hơn là cheese với câu cắt hay something else. Thì các bạn thực sự là thích và muốn tìm hiểu về văn hóa Việt Nam. Đấy là cái mà động lực của bọn em cho đến tận thời điểm hiện tại. Còn nói về việc là các nhà hàng khác sẽ chọn theo một cách Âu hóa hơn một chút để tiếp cận khách hàng thì cái đấy không sai. Bởi vì ở Việt Nam và đặc biệt là ở Hà Nội, khi mà nói là làm đồ Việt thì sẽ có rất nhiều các hướng trái chiều nhau. Thứ nhất, nếu mà giống quá thì tôi cũng có thể nấu được ở nhà. Tại sao tôi phải ra hàng để ăn một món Việt Nam? Còn khác quá thì sẽ là đây không phải là đồ Việt. Mọi người hay có một câu mà nói là đây là đồ fusion. Mà trong khi mọi người có khi cũng không hiểu được khái niệm fusion là như thế nào. Fusion là khi mà chị kết hợp nền văn hóa khác nhau lại. Còn cái việc là bọn em làm là innovative Vietnamese cuisine, tức là gì? Bọn em phát triển cái ẩm thực của Việt Nam, phát triển sử dụng những cái nguyên liệu nhiều hơn, những nguyên liệu vùng miền khác nhau thì nó sẽ không fusion lắm. Còn nói về thế nào là đồ Việt thì rất là khó, bởi vì văn hóa là sự phát triển. 10 năm trước, 15 năm trước có những cái món mà ví dụ bây giờ mọi người ăn hàng ngày và mọi người nghĩ là đồ Việt, nhưng 10, 15 năm trước, 20 năm trước không ai nghĩ đấy là đồ Việt cả. Ngay cả như phở, đối với bọn em thì bọn em muốn trở thành một phần của sự phát triển đấy, chứ không phải là fusion, mang những cái khác về và mix lại với nhau. Có một cái ý rất hay, có một anh nhà văn chuyên viết về Hà Nội là anh Nguyễn Trường Quý ấy, anh ấy nói là thực ra ngôn ngữ là một cái cản trở món ăn Việt. Bởi vì ví dụ như là mình dịch ra những cái phở với lại bún chả không nói làm gì nhá. Nhưng ví dụ bún ốc chẳng hạn, mình có 1 tỷ loại ốc, nhưng mà khi mình dịch sang tiếng nước ngoài thì nó chỉ là ốc thôi, ở snail thôi. Thì thực ra trong tiếng Việt của mình nó cũng thế thôi mà. No, Ví dụ như ốc thì là ốc. Em dịch ốc biêu như nào? Nhưng mà thì đấy là nó nói chung tất cả các loại ấy. Yeah, Em nghĩ nhưng thế. mà không, khi mà em hiểu không, thì nói về cái sự phát triển của văn hóa ấy. Nếu mà ngôn ngữ nó không phát triển đồng thời ấy thì người ta không có đủ ngôn ngữ để người ta diễn tả nó. Nếu mà người nước ngoài chỉ nói được bún ốc thôi thì họ chỉ biết một loại ốc thôi. Đấy, và trong khi người Việt Nam mình nó giống kiểu mình có rất nhiều thế võ, nhưng mà người ta chỉ bảo đấy là cung phu thôi, kiểu thế. Thì thành ra là chị không biết là với em đã đi nước ngoài và ở nước ngoài nhiều ấy, thì cái cản trở của em cho món Việt mà bước ra ngoài là gì? Em nghĩ đấy là cái tính original, đấy là cái tính nguyên bản. Mỗi người sẽ có cái định nghĩa trong đầu một món ăn nguyên bản là như thế nào. Ví dụ như mẹ em hoặc là các cụ ngày xưa ăn bún riêu là gì? Bún riêu chỉ có bún, riêu, hành phi, thế thôi. Bây giờ bác bún riêu là gì? Có giò bò, có giò, có đậu, có sườn sụn, có tóp mỡ, có trứng vịt lộn, Trứng vịt lộn. có tất
tất cả mọi thứ. Thì thế nào mới là bún riêu? Bún riêu của 20 năm trước với bún riêu bây giờ là khác nhau rồi. Và không ai tranh cãi là cái nào mới là original bún riêu. Vì đơn giản là tôi thích thì tôi ăn thôi. Thì em nghĩ là nên keep nó simple, tức là đấy là ok, bún riêu ăn ngon là được. Ăn ngon là được. Chỉ có hai loại đồ ăn thì nó ngon và không ngon. Đúng, bởi vì là thực ra đồ ăn ấy nó gắn với ký ức quá nhiều. Mình ăn một cái đầu ngõ nhà mình hồi bé thì là có thể nó rất là dở, nhưng mà mình hoặc là bây giờ có một số đấy thôi vẫn phải nói về phở. Ai ở Hà Nội chị cảm giác như là mỗi lần hỏi là kiểu favorite phở là gì, mỗi người đều đưa ra một cái tên kiểu láo hoắc với mình, bởi vì mình luôn có một cái chỗ riêng của mình, lúc nào mình ra đấy ăn mà mình biết thừa là nó không ngon, nhưng mà Vì nó quen. Đấy, cái tính origin của nó kiểu mình, nó phải là ở đấy, nó phải là cái người đấy bán cho mình. Đấy. Có vẻ hết cay rồi đúng không? Nói năng nổ. Rồi. Nhá, bên kia. Đi rồi. Rồi, được Thương, rồi. thương, Thôi, thương. được rồi, vâng, được rồi. Đấy. Cảm giác cho ít hơn là biết là nó sẽ cay hơn rồi đấy. Em còn nhiều đấy nhỉ? Được rồi, 3 giọt rồi đấy ạ. Đợi tí. Đừng mừng thầm. Sao chị biết em mừng? Càng ngày em càng bình tĩnh hơn. Em còn nhớ hồi xưa mình có một cái câu đố đã trong cái tập trước là ớt với lại cam, cái nào nhiều vitamin C hơn? Em nhớ câu trả lời. Em nghĩ là nó là câu đố mẹo nhưng chắc chắn nó không phải là cam mà sẽ là ớt. Chứ nếu mà là cam thì nó lại dễ quá. Bây giờ này, cũng kiểu đúng, câu trả lời của em đúng. Thực ra nếu em chỉ xem Không Cay Không Về thì em cũng đã biết câu trả lời những tập trước. Thế nhưng mà bây giờ như này, bông cải xanh với lại một cái miếng steak thịt bò, cái nào có nhiều protein hơn? Không chạy theo kiểu đố mẹo đâu, có suy tính. Thực ra bông cải xanh là top 1 của superfood, loại thức ăn mang nhiều dinh dưỡng và healthy cho cơ thể về protein ạ. Nhưng em theo như em nghĩ là em biết là protein là nhiều là từ đậu hơn đúng không? Còn rau thì không nhiều protein bằng. Câu trả lời cuối cùng của bạn là Steak. sai, cả hai. Cả hai á. Bông cải xanh chứa Bằng nhiều nhau. protein hơn steak. Tức là hơn luôn á. Cái không cay nhở? Cà phê với cái quả táo ấy thì cái nào cho mình nhiều năng lượng hơn? Táo. Em không biết, em không uống cà phê. Thực ra thì bọn em hay dùng cà phê trước service như kiểu là một cách boost năng lượng. Nhưng mà cái cách đấy nó khá là có hại, bởi vì nó lên giống kiểu nó lên cao ấy, xong rồi chị sập rất là nhanh, nó chỉ là mang tính tạm thời thôi. Còn táo thì mọi người nên ăn một quả táo vào buổi sáng để có năng lượng cho cả ngày. Thế nên em nghĩ đấy là táo. Câu trả lời chính xác. Thế nước táo với cà phê. Nước táo thì nhiều đường quá. Bạn không nên uống nhiều. Phải Em có vừa uống cái sáng xơ. nay xong. Phải có cái xơ ở trong quả táo ấy. Đây là sốt tử thần. Chỉ cần người thôi đã đủ chết đấy. Em không muốn. Mấy cái Mexican. Ớt nào cay nhất thế giới? Em quên tên rồi, em chỉ nhớ nó nhỏ nhỏ tròn tròn thế này thôi. Tại vì hồi em bên kia thì ông đầu bếp, bếp trưởng bên em cũng trồng ớt ở trong nhà ấy. Thì ông ấy có trồng ở khu vườn, xong đấy ở đấy ông ấy nuôi một con chó. À, thế là con đấy ra ăn. Vâng, thì ông bảo là cũng đi mất một đứa rồi. Ồ. Thế nên là ông ấy bảo là bọn sau là nhìn thấy thế là không bao giờ dám ăn ớt nữa. Thế là em cũng... Thế chị nói cho em thêm một thông tin hay này. Chỉ có động vật có vú mới cảm nhận được độ cay của ớt. Những con như có ốc sên hay các thứ kiểu nó ăn ớt chả thấy gì. Ok. Ăn cay sống lâu, đúng hay sai? Chị hay chọn câu này để mọi người cảm thấy tốt hơn. Không biết. Ăn cay sống lâu á hả? Ngày nào cũng như này mà sống lâu á hả? Có một mức độ nào đấy em nghĩ cái gì quá cũng không tốt. Ở mức độ nào đấy thì ok. Ăn cay, người ta làm một cái nghiên cứu 5.000 người thì
Cái người mà có cái thói quen ăn cay hàng ngày sống lâu hơn. Tất nhiên không phải cay như này đâu đúng không ạ? Cái này trên luôn. Em có câu hỏi cho chị. Chắc là món ăn đặc sản của vùng nào? Ôi à. Chắc nghe quen nhỉ? Em dùng mình luôn. Chắc Thế nghe lạnh. hơi kiểu miền Trung. Miền Trung còn về vùng nào thì Em phần không duyên nghĩ hải em miền luôn. Trung đúng không ạ? Đáp án ơi, duyên hải miền Trung đúng không? Đâu hả đây chị đâu? Đây. Đây thế. Có 3 giọt thôi mà. Cay hơn hôm qua luôn đấy. Hôm qua em ăn nhiều hơn mà kiểu hôm qua nó lại bị kiểu khác, hôm nay nó lại bị kiểu khác. Chị có cho cái gì vào thêm không? Nếu ngày mai, Hôm nay có cả mồ hôi. nếu ngày mai là ngày tận thế và hôm nay là bữa ăn cuối cùng, em sẽ chọn ăn. Ăn phở ạ. Giống Tú. Nếu mà hôm nay là ngày cuối thì em nghĩ là em sẽ chọn đi ăn phở ở một nơi xa xa một tí. Ở chỗ nào? Biết chưa? Phở Hồ Lợi ạ. Mọi người đây là một cái tên mới nổi trong làng phở. Hơi xa xa nhưng mà khá là đáng giá để đi, bởi ở đấy người ta chiên quẩy tại chỗ. Phở mọi người nên thử ạ. Còn nếu mà muốn ăn gần thì bọn em hay ăn ở ngay đây này. Ăn sáng cho nhanh thì còn đi làm. Em không cay à? Chút ạ. Thì không biết có cái nghiên cứu nào là phụ nữ ăn cay giỏi hơn đàn ông không ạ? Chị cảm giác như qua cái chương trình này thì Không phải đâu, em nghĩ Tại nó vì không ăn phải cay vấn đề nó là- giới tính. Mọi người đừng xét xếp như thế. Em không đại diện cho tất cả đàn ông. Nhưng mà em là một người bình thường em cũng ít ăn cay. Em không ăn cay nhiều, em ăn cay ở mức trung bình thì được. chị sẽ nghĩ là như này. Ăn cay, cái khả năng ăn cay nó không nằm ở cái việc là cái taste bud cái ở trên lưỡi của mình, mà là cái sự mạnh mẽ về đầu óc. Kế hoạch 5 năm lần thứ nhất của Giang là gì? Thực ra đối với em ấy, 5 năm nó là khoảng thời gian khá là dài để có một kế hoạch nào đấy. Có thể tại vì em không phải là một con người set những cái deadline quá dài như thế. Một lần nữa em là Kim Ngưu và em rất là lười. Thì deadline của em nên là gọn trong từng tuần một. Ok. Thì em sẽ hoàn thành những cái deadline đấy. Hoặc có thể những deadline dài hơn, ví dụ ok năm sau mình sẽ làm những cái gì. Nhưng mà nhiều khi nó là nhiều cái nó mang tính chất cảm hứng. Nhiều khi là hôm nay mình làm cái này và mình bingo, mình nghĩ ra là sẽ có một cái project thật là hay dựa trên những cái này, hoặc những cái trải nghiệm của mình. Thế nên là em không có cái kế hoạch 5 năm. Còn nếu mà nói về kế hoạch bản thân thì là em hy vọng là 5 năm tới em đẻ được một đứa cho mẹ em vui. Chứ không mẹ em suốt ngày kiểu đẻ một đứa đi cũng khá là mệt. Nếu không phải kế hoạch thì là tầm nhìn đi. Em nghĩ là em và những nhà hàng em mở ra, món ăn của em có thể đi xa tới đâu? Nói để đi xa tới đâu thì cái mà em mong muốn nhất đấy là sự công nhận của tất cả mọi người đối với những thứ mà bọn em làm, những thứ mà bọn em bỏ ra. Bởi vì thực ra thì cũng không phải là tất cả các nhà hàng hiện tại, thì có rất nhiều nhà hàng theo trending, theo kiểu là tôi làm farm to table, tôi làm rau rồi tôi dùng nguyên liệu local. Những cái đấy nhiều khi nó nghe rất là hay, nhưng mà đến khi làm thực tế thì rất là khó. Thì thực sự những cái thứ đấy nó rất hay trong marketing nhưng rất khó để có thể làm. Những cái sự cố gắng của bọn em đến thời điểm này là bọn em đã thực sự là rất vất vả để đạt được, chứ không phải là bọn em marketing hay là bọn em làm màu hay như thế nào. Nên đầu tiên là em mong muốn được sự công nhận của mọi người đối với những cái mà chất xám, đối với thời gian mà bọn em đã bỏ ra. Xa hơn, đi xa hơn thì ai cũng sẽ có những cái ước mơ rất là to lớn, ví dụ như kiểu là thế giới biết đến rồi thế này thế kia. Nhưng mà đối với em thì khách hàng Việt Nam hay khách hàng quốc tế đều là khách hàng. Và nhiệm vụ của bọn em là mang, lại nghe hơi to nhưng mà Rồi lúc này to rồi, đoạn cuối to đi. tức là đúng là bọn em muốn tức là bạn bè quốc tế biết đến ẩm thực Việt Nam nhiều hơn chỉ là street food, mà những thứ sẽ mang
tính chất là cao cấp nhiều hơn. Cũng vẫn cay nhưng mà không cay quá. Không em ạ. Lại mừng hơi sớm rồi. Chết rồi. Sự cay nó đang chuyển dần xuống phía dưới. Chiều lại thấy nhắn Không tự tin sinh chị ra, ơi, không chị tự ơi sinh đau ra, bụng. không tự mất đi, chỉ chuyển từ Chị thấy trên rồi xuống hả? dưới. Chị thấy rồi hả? Thấy thôi. Em thấy rồi. Thường thì những lúc này chúng tôi sẽ dành để kết chương trình, tại vì là những cái hình ảnh sau đấy nó không được đẹp mắt. Hôm nay cảm ơn Sam rất là nhiều. Thì mình cảm thấy thật là đã đời vì cái tập này được gặp Sam, và cảm ơn Sam. Dạ vâng, cảm ơn mọi người đã, thực ra thì cũng rất là cảm ơn mọi người, bởi vì nói là cái này cũng là cái chia sẻ thôi, bởi vì thực ra về marketing bọn em không mạnh. Bởi vì thực ra Facebook của bọn em là bị ban rồi, tức là bọn em không chạy quảng cáo được. Tại sao lại bị ban? Em không biết có một cái lỗi nào đấy, thế nên là thực sự thì về marketing bọn em cũng không mạnh, và việc sử dụng lời nói em cũng không phải là người mà thích lên Facebook mà có thể nói là ok tôi làm cái này làm cái kia. Facebook Insight em rất là ít dùng. Thì đây cũng là một cái cơ hội để cho em, cho nhà hàng gia được chia sẻ những cái điều mà bọn em muốn nói với khách hàng, những điều mà bọn em chôn giấu trong lòng từ rất lâu rồi. Thì cũng rất là cảm ơn chương trình. Chúng ta mới chỉ nghĩ đến món ăn và cách nó được trình bày, cách nó được nấu nướng, cách nguyên liệu nó đã tạo ra nó. Nhưng mà mỗi người đầu bếp cũng là một tác phẩm mà họ cũng phải mất rất là nhiều thời gian, công sức để trình bày. Và hôm nay thì cảm ơn mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại ở tất cả những tập tiếp theo. Xin được cảm ơn Mastercard và các nhà tài trợ Good Food, Aquapana, Superbox, La Cáp đã đồng hành cùng với Không Cay Không Về.